Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi thừa kế 1 tỷ nhân dân tệ. Nhưng khi tôi đang mơ mộng về chuyến du lịch vòng quanh thế giới cùng chồng, thì anh ta lại lạnh lùng đòi ly hôn với tôi. Thế mà ngay giây tiếp theo tôi đã lập tức đồng ý. Thậm chí còn đặt lịch hẹn chuyển khoản với ngân hàng tại chỗ, chuẩn bị phân chia tài sản. Chồng tôi, Mao Bất Phàm nhìn tôi đầy nghi hoặc. Cô tốt bụng đến vậy sao? Tôi tốt bụng ư? Sao có thể chứ? Tôi nhớ rất rõ. Hôm đó là ngày thứ 3 sau tận thế bão tuyết ập đến. Tiền này tôi dám cho. Còn anh ta có mạng mà tiêu được hay không thì chưa chắc. Nhớ lại lần trước khi ba mẹ tôi gặp tai nạn xe bất ngờ. Tin dữ đến quá đột ngột khiến tôi như rơi xuống hầm băng. Chưa kịp nguôi ngoai, chồng tôi, Mao Bất Phàm đã bật vô âm tín. Đến ngày thứ 3 anh ta mất liên lạc. Luật sư của anh ta mang chắc tòa án đến tìm tôi yêu cầu ly hôn. Lúc đó tôi mới nhận ra, trong suốt 5 năm hôn nhân, do tính cách không hợp, lại thêm việc vì công việc mà anh ta bị điều đến nơi khác 2 năm, đã trở thành bằng chứng then chốt cho vụ ly hôn. Theo quy định pháp luật, nếu cha mẹ không để lại di chúc, tài sản thừa kế cũng được tính là tài sản chung vợ chồng và phải chia đôi. Nhưng kỳ lạ thay, tôi lại không hề bất ngờ, cũng không thấy hoảng loạn. Ngược lại, tôi lập tức đồng ý ly hôn và chấp nhận mọi điều kiện phân chia tài sản do Mao Bất Phàm đưa ra. Chiều hôm đó, anh ta lập tức đến ký đơn ly hôn. Vừa ký xong văn bản phân chia tài sản, anh ta hỏi, định bao giờ làm gì tiếp đây? Giờ giả bộ cũng chẳng buồn giả nữa. Tôi khẽ cười, lấy điện thoại ra. Ngay trước mặt Mao Bất Phàm, tôi gọi điện cho giám đốc ngân hàng. Vì số tiền chuyển quá lớn, thủ tục khá phức tạp, nên phải đặt lịch trước. Tôi cố tình chọn ngày thứ 8, chính là ngày kỷ niệm kết hôn của tôi và Mao Bất Phàm. Thấy tôi chọn ngày đó, sắc mặt Mao Bất Phàm thoáng chốc mất tự nhiên, nhưng ngay sau đó lại chuyển thành nghi ngờ. Lý Phàm, cô thật sự tốt bụng đến thế sao? Tôi tốt bụng ư? Hôm đó là ngày bão tuyết dữ dội nhất. Ngày thứ 3 kể từ tận thế bắt đầu, tuyết bay dày đặc như lông ngỗng khắp bầu trời. Không khí lạnh đến mức nghẹt thở. Chính vào ngày hôm đó, tôi bị Mao Bất Phàm và Bạch Nguyệt Quang của anh ta nhốt ngoài cửa cho đến chết cóng. Tôi không thể nhúc nhích nổi. Tôi dần dần mất hết cảm giác, bị đông cứng thành một bức tượng băng sống sờ sờ. Cơn gió lạnh bước xoáy qua người như dao cứa. Cơ thể tôi vỡ tan thành từng mảnh. Điều khiến tôi không thể ngờ nhất là tôi lại trọng sinh về trước khi ba mẹ gặp tai nạn. Lần này tôi bắt ba mẹ lập di chúc xong xuôi, chuẩn bị kế hoạch giả chết để rút lui, cho dù tận thế bão tuyết có đến hay không. Mao Bất Phàm cũng tuyệt đối không có được một xu. Sau khi Mao Bất Phàm rời đi, tôi gọi video cho ba tôi. Cuộc gọi được kết nối gần như ngay lập tức. Trên màn hình hiện lên gương mặt đầy lo lắng của mẹ tôi. Phàm Phàm, bên con sao rồi? Khi nào con sang được? Đúng vậy, ngay khi trọng sinh, tôi đã nói thật tất cả với ba mẹ. Ba tôi đi kiểm tra chiếc xe từng gặp tai nạn. Kết quả đúng như tôi dự đoán. Quả nhiên có người giở trò. Từ đó ba mẹ tôi càng tin tưởng lời tôi nói. Sau khi sắp xếp xong hàng hóa, tôi tự tay đưa họ đến căn biệt thự ở vùng núi đã chuẩn bị sẵn từ trước. Sau đó, tôi cẩn thận liệt kê tất cả những thứ cần chuẩn bị, lập một danh sách chi tiết để ba mẹ tôi đi mua sắm đầy đủ. Tôi vừa đi vừa cầm điện thoại bước ra ban công. Mọi thứ đều suôn sẻ. Chỉ cần tôi giả vờ chuyển nhà xong là sẽ sang đó ngay. Còn bên ba mẹ thì sao? Mẹ tôi liền chuyển sang camera sau, quay một vòng khắp căn nhà. Lúc đó tôi mới phát hiện biệt thự đã thay đổi hoàn toàn. Ngoài số vật tư tôi dặn họ tích trữ, ba tôi còn gia cố cửa sổ và mua thêm thiết bị giữ ấm. Chưa hết, ông còn lắp thêm hệ thống chắn gió và thoát nước. Ba tôi vốn là dân thiết kế, việc cải tạo này với ông là chuyện nhỏ. Lúc ấy ba tôi đang sắn tay áo thử hệ thống sưởi dưới sàn. Thấy mẹ tôi quay camera lại phía ông cười nói, đợi lắp xong sưởi sàn, dù có bão tuyết cỡ nào, ở trong nhà mặc áo cộc tay cũng chẳng lạnh. Con còn muốn ăn gì thì cứ liệt kê ra. Chiều nay ba đi mua cho con. Mũi tôi cay xe, suýt chút nữa rơi nước mắt. Dù đã trọng sinh, quay lại cũng gần nửa tháng rồi, nhưng đến giờ tôi vẫn cảm thấy như một giấc mộng. Số tiền đó là cái giá mạng sống của ba mẹ tôi. Còn chưa kịp nguôi ngoai nỗi đau mất họ, đã bị chính người chồng mà tôi tin tưởng đâm sau lưng. Sau đó là tận thế bão tuyết ập đến. Tôi còn chưa sống nổi quá 3 ngày thì đã chết. Lúc quay về, cả người tôi vẫn như đang bị bao phủ bởi cái lạnh đến tận xương tủy.
Cơn đau như gãy xương giằng xé khắp người tôi. Tôi nghẹn ngào, tôi thèm ăn món mì nước trong mẹ tôi nấu quá. Phía bên kia video, mắt ba mẹ tôi đỏ hoe lúc nào không hay. Sau khi giả bộ chuyển nhà trở về, tôi thấy Mao Bất Phàm đang ngồi trên ghế sofa. Vừa thấy tôi, anh ta lập tức nổi giận, đứng bật dậy chất vấn. Ba mẹ cô đâu rồi? Đừng có mà nói với tôi là cô không biết. Họ lần cuối xuất hiện là đến nhà gặp tôi. Tôi sửng sốt trước câu hỏi của anh ta, sau đó lại bật cười. Mao Bất Phàm, anh bị bệnh hả? Ba mẹ anh không liên lạc được, giờ đến hỏi tôi. Sắp Tết rồi. Họ có đến nhà đưa mấy hũ dưa muối, cả thịt khô nữa. Nhưng đưa xong là họ rời đi ngay. Anh giỏi thể, tra ra được họ từng đến nhà, mà lại không tra ra họ rời đi lúc nào. Mao Bất Phàm nén giận bước đến bên tủ lạnh. Sau khi xác nhận lời tôi nói là thật, anh ta quay lại, cho dù những lời cô nói là thật đi nữa, thì chuyện ba mẹ tôi mất liên lạc vẫn là sự thật. Hơn nữa, họ đã mất liên lạc từ trước khi ba mẹ cô xảy ra tai nạn. Lý Phàm, cho dù thi thể đã hỏa táng, tôi cũng sẽ tìm người kiểm tra dấu vết máu tại hiện trường, đối chiếu DNA. Nếu tôi phát hiện chính cô đứng sau giở trò, hại chết ba mẹ tôi, đến lúc đó xem cô chết thế nào. Mao Bất Phàm buông lời đe dọa rồi nổi giận bỏ đi. Đợi đến khi cửa cạch một tiếng khép lại, áp lực đè lên tôi mới hoàn toàn tan biến. Lúc này tôi mới phát hiện trời thì lạnh, nhưng lưng áo tôi đã ướt đẫm mồ hôi lạnh. Mao Bất Phàm của nhiên là người học luật, tư duy thật sự quá sắc bén. Hôm ba mẹ tôi đến đưa đồ, vừa hay có nhân viên 4EC đến nhà, tặng quà Tết cho tôi, tiện thể giới thiệu mẫu xe mới vừa ra mắt. Trong lúc trò chuyện, họ có nhắc đến chiếc xe ba tôi mới mua 2 tháng trước. Ngay lập tức khiến cha Mao thích mê. Ông ta còn cầm ảnh khen mãi không ngừng. Sau đó mẹ Mao vào nhà vệ sinh, cả hai liền rời đi. Cũng phải đợi sau khi họ đi, tôi quay lại phòng ngủ, mới phát hiện chìa khóa dự phòng của chiếc xe đã biến mất. Trước đó, trong nhà tôi cũng thường xuyên mất đồ có giá trị. Chuyện sau đó cũng diễn ra đúng như mong đợi của tôi. Nói thêm cũng vô ích. Quả nhiên, mọi thứ đều tiến triển đúng như kế hoạch của tôi. Chìa khóa xe chính là do ba mẹ Mao Bất Phàm trộm đi. Ngay sau đó, cha mẹ hắn gặp tai nạn xe. Hắn định hại chết cha mẹ tôi, không ngờ lại vô tình hại chết cha mẹ mình. Như vậy có coi là ác giả ác báo không? Nhưng Mao Bất Phàm đúng là rất cẩn thận. Tối hôm đó, tôi nhận được tin từ vài nơi xét nghiệm S, tin từ các trung tâm xét nghiệm. Hắn sợ tôi giở trò trong đó, nên đã nhờ nhiều nơi cùng xét nghiệm một lúc. Nhưng tiếc là tất cả các mối quan hệ của hắn đều do tôi cung cấp. Trong thành hay ngoài thành, nơi hắn có thể liên hệ, tôi đều đã báo trước một tiếng. Khi ly hôn phân chia tài sản, Mao Bất Phàm lấy đi căn hộ lớn mà chúng tôi từng ở chung. Tôi mất 3 ngày để chuyển hết những thứ có thể mang đi trong nhà, chỉ để lại cho hắn 2 cái giường. Kiếp trước tôi từng vô tình bắt gặp hắn và một người phụ nữ khác trên giường. Cảnh tượng lúc đó cực kỳ khó coi. Từ đó tôi cũng bị ám ảnh với chiếc giường ấy. Cũng từ lúc đó tôi mới biết người phụ nữ đó chính là Bạch Nguyệt Quang đã chết 5 năm mà hắn từng nhắc. Hắn dựng nên câu chuyện này chỉ để tự vẽ ra hình tượng người đàn ông tốt, để khiến tôi hoàn toàn yêu hắn. Sau khi chuyển xong, tôi uống cà phê trong khách sạn, mở camera kết nối với điện thoại ra xem. Trong camera, Hứa Tư Huyền đưa cho Mao Bất Phàm một tập hồ sơ. Tôi nhìn kỹ một chút, thì ra là báo cáo kết quả giám định S. Mao Bất Phàm xem xong liền nói, không thể nào, có phải cô nhầm rồi không? Không thể nhầm được, kết quả của cả 5 trung tâm đều giống y nhau. Vết máu tại hiện trường tai nạn đúng là của cha mẹ Lý Phàm. Anh Phàm, dạo này anh có phải mệt quá không? Biết đâu chủ thím chỉ đi du lịch và làm mất điện thoại thôi. Anh hãy kiên nhẫn đợi thêm 2 ngày nữa, biết đâu họ sẽ chủ động liên hệ với anh thì sao? Nghe Hứa Tư Huyền dịu dàng nói như vậy, hàng mày đang nhíu của Mao Bất Phàm cũng dần giãn ra. Hai người họ nhìn nhau đắm đuối tình tứ. Giây tiếp theo đã vội vã đi vào phòng ngủ. Sau khi chết thảm và trùng sinh nhìn lại cảnh tượng này, trong lòng tôi đã không còn chút bi thương nào, chỉ thấy ghê tởm buồn nôn. Cuối cùng tôi vẫn không kìm được, đặt điện thoại xuống rồi lao vào nhà vệ sinh nôn đến trời đất quay cuồng. Khi tôi quay lại, hình ảnh trong camera đã đen thui.
Tôi chợt cảm thấy không ổn. Đây không phải là một điểm lành. Tôi quyết định rời khỏi nơi đó ngay trong đêm. Nhưng lúc tôi chuẩn bị rời đi, lại xảy ra chuyện rồi. Vì một số điều khoản trong thỏa thuận ly hôn chưa được thực hiện, Mao Bất Phàm đã đệ đơn lên tòa xin lệnh cấm đối với tôi. Dù tòa chưa phê duyệt đơn của hắn, nhưng vì đang có tố tụng, xe của tôi không thể lên đường cao tốc. Tôi chỉ đành đi đường nhỏ. Quả nhiên tai nạn đã xảy ra. Nhưng đến khi tỉnh lại tôi mới biết, tôi gặp phải lở tuyết và bùn đất. Chiếc xe bị cuốn vào một góc chết. May mắn là xe chất lượng tốt. Tôi chỉ bị bất tỉnh. Cha mẹ tôi không liên lạc được thì vô cùng lo lắng. May mà trước đó vì lo cho sự an toàn của tôi, họ đã cài phần mềm định vị vào điện thoại. Họ tra được vị trí của tôi. Cha tôi tìm tôi suốt một ngày một đêm. Cuối cùng cũng đưa được tôi về nhà. Tôi ăn bát mì nước thanh đạm mẹ nấu. Hơi nóng khiến mắt tôi đỏ lên. Trận tuyết lớn này không kéo dài lâu. Cả mạng xã hội đều vui mừng khoe tuyết. Nhưng vẫn có một bộ phận nhỏ có ý thức về nguy cơ, bắt đầu kêu gọi mọi người tích trữ vật tư. Nhưng bị cư dân mạng mắng cả vạn bình luận. Cả người thân của họ cũng bị bới móc thông tin. Tôi định để lại bình luận, nhưng rồi lại tắt trang đi. Điện thoại rơi xuống đất, rung lên một cái. Là quản lý ngân hàng báo thủ tục đã hoàn tất. Có thể đến chuyển khoản bất cứ lúc nào. Ngày mai chính là ngày đầu tiên tận thế tuyết bắt đầu. Tôi lập tức chuyển lời của quản lý cho Mao Bất Phàm và gửi cho hắn một đoạn ghi âm 9 giờ sáng mai. Tôi chỉ đợi anh 5 phút thôi. Nếu anh không đến, tôi sẽ đi. Mao Bất Phàm lập tức trả lời, yên tâm đi, tôi sẽ đến sớm hơn em. Tôi khẽ cười mỉa, thoát khỏi giao diện trò chuyện, quay lại bên cha mẹ. Sáng hôm sau, tôi bị chuông báo thức đánh thức. Lờ đi tin nhắn Mao Bất Phàm gửi đến. Lúc này bên ngoài tuyết càng lúc càng rơi dày. Tận thế tuyết thực sự đã bắt đầu. Sau bữa sáng, tôi đang xem phim cùng cha mẹ. Thì bỗng nhiên, tôi nhận được video Hứa Tư Uyển gửi đến. Tôi chậm rãi đứng dậy, về phòng ngủ rồi mới từ từ mở xem. Trong video, Hứa Tư Uyển lừa Mao Bất Phàm ra khỏi nhà. Hắn vừa bước ra ngoài, cô ta liền khóa trái cửa. Đợi đến khi Mao Bất Phàm phản ứng thì đã muộn. Hứa Tư Uyển, cô có ý gì đây? Cô dám lừa tôi, trời lạnh thế này mà cô nhốt tôi ngoài cửa. Nếu tôi gặp chuyện gì, cô phải chịu trách nhiệm trước pháp luật đấy. Kiện đi. Cùng lúc đó, điện thoại của tôi cũng rung liên hồi. Là nhóm cư dân tôi chưa kịp rời khỏi. Chắc là Hứa Tư Uyển đã chặn liên lạc của Mao Bất Phàm. Hắn tức đến phát điên, không còn giữ nổi vẻ lịch thiệp thường ngày, chạy vào nhóm cư dân mắng chửi điên loạn, tắc Hứa Tư Uyển. Còn liên hệ ban quản lý nhờ tìm thợ khóa. Quản lý nói đã đặt đơn, nhưng không ai nhận việc. Giờ khắp nơi trong cả nước đều đang phát cảnh báo bão tuyết. Ai mà liều mạng vì mấy trăm đồng tiền công cơ chứ? Hứa Tư Uyển gửi tin nhắn thoại, Lý Phàm, tôi đã làm như anh nói, nhốt hắn ngoài cửa rồi. Còn tiền của tôi, bao giờ anh chuyển cho tôi? Tiền là tiền chết. Tôi liền điều tra Hứa Tư Uyển đến tận gốc. Gia cảnh cô ta rất khó khăn, nhưng lại sở hữu một khuôn mặt đẹp như minh tinh. Khuôn mặt này nếu thuộc về thiên kim nhà giàu thì đúng là như hổ thêm cánh, nhưng rơi vào người như cô ta thì chẳng phải chuyện tốt lành. Từ khi bắt đầu đi học, cô ta đã rất được đàn ông xung quanh ưu ái. Yêu sớm, phá thai, bỏ học, làm tình nhân, tất cả những gì tưởng tượng ra đều từng trải qua. Về sau lại phát triển đến mức vì tiền mà cô ta sẵn sàng bất chấp tất cả. Nhưng giữa cô ta và Mao Bất Phàm là mối tình đầu, thế mà cô ta vẫn chọn phản bội. Nên mới có những chuyện về sau. Lần này, tôi trực tiếp đến tìm Hứa Tư Uyển, ra giá cao để cô ta trở thành con dao trong tay tôi. Không nói một lời, tôi chuyển thẳng cho Hứa Tư Uyển 2 triệu. Tiền đã chuyển xong. Cô kiểm tra tài khoản đi, nguyện cả đời làm trâu làm ngựa cho ông chủ. Tuyết ngày càng rơi dày. Giao thông trong thành phố đã tê liệt hoàn toàn. Một số khu dân cư tuyết dày đến tận tầng 1. Trên mạng ai nấy đều hoang mang. Trong thành phố, vì thiếu thốn vật tư, đã xảy ra các vụ cướp bóc, thậm chí giết người. Nhưng ở nông thôn lại là một khung cảnh khác. Chú hàng xóm trong thôn dầm tuyết đem đến cho nhà tôi 3 quả đông qua nhỏ và một túi khoai tây.
Cha tôi định từ chối, nhưng giọng chú hàng xóm cương quyết, cứ nhận đi. Nhà cháu khó khăn lắm mới được về quê ăn Tết. Lại đúng lúc gặp bão tuyết. Trong thời tiết thế này, giúp được gì thì giúp. Tặng mấy món rau ăn lót bụng. Sau này thiếu cái gì cần cái gì ấm cứ bảo chú. Những lời nói ấy sưởi ấm lòng cả nhà tôi. Nhưng ngay sau đó lại là cảm giác xấu hổ dâng tràn. Vì chúng tôi đến đây với tâm lý tránh nạn. Dù rằng dưới hầm, tôi đã trữ đủ lương thực cho 3 người dùng trong nửa năm. Còn vô số vật tư khác. Nhưng một khi bị lộ thì sẽ thành mục tiêu chú ý. Đừng nói là chia sẻ như dân làng. Ngay cả việc hé lộ cũng không dám. Cuối cùng, chúng tôi chỉ có thể âm thầm ghi nhớ tấm lòng đó. Nghĩ rằng sau này nếu làng có việc gì, nhà tôi nhất định sẽ chủ động giúp đỡ. Nhưng chính vào đêm đó, có bọn cướp đi xe sang đến từ chỗ buôn lậu. Ban đầu chúng nhắm vào nhà tôi. Vì căn biệt thự này trước kia là nơi nghỉ mát mùa hè của chú cũ, cho nên là căn được sửa sang tốt nhất trong làng. Nhưng nhà tôi đã ra cố cửa sổ cửa ra vào. Chúng không thể đột nhập được, nên liền chuyển mục tiêu sang nhà của Tống Thái, chú hàng xóm, chuẩn bị vào cướp lương thực. Vừa lúc tôi đang nhìn ra cửa sổ, tôi nhanh chóng tóm tắt sự việc, nói rõ với cha tôi. Giây sau, cha tôi cầm gậy bóng chạy ra ngoài. Vài người hàng xóm xung quanh cũng đến giúp. Chẳng bao lâu sau, họ đã khống chế được vài tên thanh niên mặt mũi bầm dập. Ngôi làng lại trở về bình yên. Khi cha tôi về kể lại, tôi mới biết được chú hàng xóm phản ứng rất nhanh nhạy. Phát hiện có biến là đưa cả nhà trốn xuống hầm. Không tổn thất gì cả. Những tên kia là người làng bên, toàn là trẻ mồ côi. Vì quá đói không còn cách nào khác nên mới nghĩ ra cách này. Dân làng cũng không truy cứu. Lúc tiến đi còn mỗi người cho một túi đồ ăn. Trong tình cảnh hiện tại, ngoài đồng không còn gì, vật tư bên ngoài cũng không chuyển đến được. Có thể làm được vậy đã là rất tốt rồi. Mẹ tôi thì lo lắng, hay là nhà mình chia bớt đồ ra một chút. Thật sự cảm thấy áy náy. Cha tôi cau mày, trước kia chia còn được, giờ mà mang đồ ra thì biết nói với người ta sao. Đợi dịp khác đi. Lúc này cũng chỉ còn cách như vậy. Tôi đang ngủ say thì điện thoại rung lên dữ dội. Tôi mơ màng mở mắt, bắt máy. Hello, Phàm tỷ, Mao Bất Phàm chưa chết. Hắn đã trở lại rồi. Tôi lập tức tỉnh táo. Sao cơ? Nói chậm lại, cứ từ từ kể. Giọng Hứa Tư Huyền đứt quãng. Mao Bất Phàm, hắn dẫn theo mấy người, dùng diều phá cửa xông vào. Hắn gầy đi rất nhiều, trên mặt còn có một vết sẹo, trông thật đáng sợ. Tôi nghe thấy bọn họ đập cửa, liền trốn ngay sau cánh cửa, chờ đến khi chúng lên nhà lục lọi. Tôi liền điên cuồng chạy ra ngoài. Mao Bất Phàm đuổi theo tôi không rời. Hắn sẽ không buông tha cho tôi. Chiếc điện thoại trong lòng bàn tay rung lên. Hứa Tư Huyền chuyển vào tài khoản của tôi hơn 2,7 triệu. Bên tai vẫn vang lên tiếng Hứa Tư Huyền nghẹn ngào. Phàm tỷ, tôi vừa chuyển hết toàn bộ tiền tiết kiệm cho chị rồi. Nếu tôi chết rồi, làm ơn giúp tôi đưa số tiền đó cho mẹ tôi. Tôi đã làm bà ấy tức nửa đời người. Số tiền này coi như là hiếu kính sau cùng vậy. Cô ta khóc không thành tiếng. Một người coi tiền như mạng như Hứa Tư Uyển mà tự nguyện nhả ra số tiền đó, hẳn là đã thực sự tuyệt vọng. Tôi khẽ nhắm mắt lại. Đến thôn Ngộ Bất Thấu, cô nghĩ cách đi đường núi đến, tôi sẽ ra đón. Tôi cứ nghĩ cô ta sẽ cảm ơn, không ngờ cô ta lại càng khóc dữ hơn. Mao Bất Phàm cứ mãi đuổi theo tôi. Tôi sợ kéo hắn đến, làm hại chị. Giọng tôi lạnh lùng. Nếu chưa chết thì đừng buông xuôi. Tôi không phải thánh nữ, cũng chẳng tốt bụng gì. Chỉ là không muốn nợ cô thôi. Kiếp trước khi bị Mao Bất Phàm khóa trái ngoài cửa, tôi từng nghe Hứa Tư Huyền qua cánh cửa mà mắng hắn. Mao Bất Phàm, anh còn biết xấu hổ không? Căn nhà này nói cho cùng vẫn là của Lý Phàm. Trời bên ngoài lạnh thế, người ta còn chẳng mặc nổi cái áo khoác, sẽ bị chết rét mất thôi. Đê tiện đến mức đó, anh không sợ trời phạt à? Ngay sau đó, Mao Bất Phàm tát cô ta một cái, bảo cô ta câm miệng. Cũng vì thế, tôi biết Hứa Tư Huyền tuy tham tiền thật, nhưng có lẽ cũng không quá xấu, nên sau khi trọng sinh, tôi mới chủ động đến tìm cô ta hợp tác. Coi như lần này là trả ơn. Cuối cùng, sau 2 ngày, điện thoại Hứa Tư Huyền cũng mở máy lại. Tôi lập tức gọi video cho cô ta. Nhưng khi cuộc gọi được kết nối, lại hiện lên khuôn mặt của Mao Bất Phàm. Khuôn mặt vốn gầy gò của hắn giờ lại càng hõm sâu hơn. Trên má còn có một vết sẹo gớm ghiếc. Đến qua màn hình còn thấy rợn người.
không dám để ánh nhìn của hắn chạm vào. Trên khuôn mặt là một vết sẹo ngắn gồ ghề, rạch ngang má. Ngay cả cách một màn hình, ánh mắt hắn vẫn khiến tôi rùng mình. Lý Phàm, đúng là cô thật rồi. Tôi giữ mặt lạnh lùng. Hứa Tư Huyền đâu? Camera chuyển hướng. Tôi thấy Hứa Tư Huyền nằm rạp dưới đất. Cô ta nằm im bất động, không rõ sống chết. Tôi không biết cô ta còn sống hay đã chết. Mao Bất Phàm, tận thế sớm muộn cùng kết thúc. Anh làm vậy không sợ bị ngồi tù sao? Ngồi tù thì cũng phải sống được đến lúc đó. Hắn đột nhiên vén áo lên. Chỉ camera vào vết thương trên bụng. Lý Phàm, có biết cái này từ đâu ra không? Là cô bảo Hứa Tư Huyền nhốt tôi ngoài cửa. Tối hôm đó, đồng nghiệp trong tổ cô, Lục Dương mở cửa cho tôi. Mỗi ngày 20.000. Tôi ở 10 ngày. Hắn lấy tôi 200.000. Hết tiền, hắn định đuổi tôi đi. Ra ngoài chẳng phải chết cóng sao? Họ muốn tôi chết, nên tôi giết cả hắn lẫn vợ con hắn. Vết sẹo trên người tôi là do hắn chém. Tôi lạnh toát cả người. Mãi mới nhớ ra Lục Dương là ai. Tôi giận dữ mắng, Lục Dương Khải, anh không nên làm vậy. Con trai anh mới 3 tuổi. Sao nhát dao đó không giết luôn anh ta đi? Mao Bất Phàm gào lên, nói cho cùng, cũng tại cô và con tiện nhân Hứa Tư Uyển. Là các người khiến tôi thành ra thế này. Thật sao? Kiếp trước tôi và Hứa Tư Uyển không làm vậy. Hắn vẫn đê tiện như thế mà. Giọng tôi sắc lạnh, Mao Bất Phàm bất ngờ nhấc chân khỏi gáy Hứa Tư Uyển. Cô ta ho sặc sụa, dữ dội. Mao Bất Phàm lạnh lùng nhìn vào màn hình. Nhưng tôi đổi ý rồi. Lý Phàm muốn đổi Hứa Tư Uyển về. Cô có gì để trao đổi? Tôi cười lạnh, nhìn hắn một cái, rồi tắt luôn cuộc gọi video. Hắn là cái thá gì mà đòi mặc cả với tôi? Tuyết càng lúc càng lớn. Giao thông trong thành phố đã tê liệt hoàn toàn. Hôm nay là ngày bao nhiêu? Trong chuỗi tận thế báo tuyết này, tôi không còn biết nữa. Nhưng đúng lúc tôi chuẩn bị từ bỏ việc cứu Hứa Tư Uyển và quyết định chặn liên lạc với Mao Bất Phàm, điện thoại Hứa Tư Uyển lại gọi đến. Phàm tỷ, tôi đã đến đầu thôn Ngộ Bất Thấu rồi. Nhà chị ở đâu vậy? Tôi lạnh quá. Nhà chị ở cuối làng nhé. Cứ men theo con đường nhỏ đi về hướng đông. Đi khoảng 10 phút là tới nơi rồi. Tuy tôi không biết cô ta đã trốn ra bằng cách nào, nhưng tôi vẫn quyết định giúp cô ta một tay, không vì điều gì khác, chỉ để lương tâm tôi được yên ổn. Đồng thời dạy cho Mao Bất Phàm một bài học đích đáng. Khoảng 30 phút sau, Hứa Tư Huyền mới lảo đảo xuất hiện trước cửa. Nhưng vừa nhìn tôi một cái đã ngất xỉu ngay lập tức. Tôi đành phải đặt cô ta nằm cạnh lò sưởi. Bất chợt, một ý nghĩ táo bạo nảy ra trong đầu tôi. Giây tiếp theo, tôi gọi video cho Mao Bất Phàm. Chỉ 3 giây sau, hắn đã bắt máy. Nhưng bên đó lại khá ồn ào. Còn có thể nghe thấy tiếng người bình thường. Mao Bất Phàm, anh chẳng phải luôn muốn biết cha mẹ anh đi đâu sao? Bây giờ tôi sẽ nói cho anh biết, vụ tai nạn đó, 2 cái xác cháy đen chính là cha mẹ anh. Anh giở trò với xe của cha tôi, muốn hại chết cha mẹ tôi, kết quả lại hại chết cha mẹ mình. Đau không? Khó chịu lắm đúng không? Nhưng chẳng thấm vào đâu so với nỗi đau của tôi, chỉ bằng 1/10.000. Sau đó tôi gửi cho hắn bản báo cáo siêu âm thai. Đứa bé này được phát hiện sau lễ tang cha mẹ anh. Nhưng tôi nói với bác sĩ rằng mình mới uống kháng sinh. Ngay hôm đó đã làm phẫu thuật phá thai. Dù thai còn nhỏ, nhưng bác sĩ đã xác định đó là một bé trai. Tất cả là do anh gây ra. Chính anh đã phản bội tôi. Tất cả đều là hậu quả do anh tạo nên. Hứa Tư Huyền từng nói với tôi, Mao Bất Phàm đòi ly hôn với tôi. Một phần là vì chia tài sản, nhưng nguyên nhân lớn hơn là vì hắn muốn có con. Còn tôi kết hôn 5 năm vẫn chưa mang thai. Hắn âm thầm đi kiểm tra sức khỏe. Kết quả cho thấy hắn hoàn toàn bình thường, nên hắn nghĩ vấn đề nằm ở tôi. Mao Bất Phàm, một thánh nhân hai mắt đỏ hoe, nhìn tôi chằm chằm không nói một lời rất lâu. Giọng run rẩy nói, chết rồi thì may thật. Của nhiên sinh ra vào thời mạt thế, sống cũng chỉ là chịu khổ. Nhưng giây tiếp theo, hắn bỗng bật cười điên dại, rồi lao đầu vào tường. Một tiếng rầm vang lên, hắn ngất lịm. Tôi cũng chẳng biết sống chết ra sao, cũng chẳng muốn quan tâm thêm. Tôi tắt luôn cuộc gọi video. 3 ngày sau, Hứa Tư Huyền mới tỉnh lại. Nhưng câu đầu tiên cô ta hỏi lại là, Mao Bất Phàm, thật sự chết rồi sao? Tôi lắc đầu, không biết. Cầu mong là vậy, tôi trầm ngâm vài giây. Quay sang hỏi Hứa Tư Huyền, còn cô thì sao? Sau khi mạt thế kết thúc, cô định làm gì sau khi mạt thế kết thúc? Phàm tỷ,
Tôi muốn theo chị kiếm tiền, được không? Con người tôi làm việc không có giới hạn đạo đức. Vì tiền, mạng sống cũng có thể bỏ. Chỉ cần chị chịu dùng tôi có thể làm bất cứ việc gì cho chị. Hơn nữa, chỉ riêng việc chị cứu mạng tôi lần này, tôi đảm bảo cả đời sẽ không phản bội chị. Tôi mỉm cười, không nói gì. Hứa Tư Huyền rất biết điều, nhanh chóng chuyển chủ đề. Sau nửa năm mặt thời tiết dữ dội kéo dài, vật tư trong thôn Ngộ Bất Thầu đã cạn kiệt. Cha tôi đến tìm ủy ban thôn, chân thành nói lời xin lỗi với họ và quyết định quyên góp toàn bộ vật tư, cùng mọi người vượt qua hoạn nạn. 3 tháng sau, trời bắt đầu hửng nắng, nhiệt độ dần ấm lên. Tôi mới dám tin mặt thế thực sự sẽ kết thúc. Chính phủ sau giai đoạn tái thiết đã bắt đầu thực hiện cứu trợ quy mô lớn, khẩn trương sửa chữa cơ sở hạ tầng và trấn áp tội phạm. Khi tin này được phát ra từ đài phát thanh, cả nhà tôi đều phấn chấn hẳn lên. Để đề phòng bất trắc, tôi giao bằng chứng Mao Bất Phàm sát hại Dương Hạo cho cảnh sát xử lý. Vụ việc được xác định là trọng án đặc biệt nghiêm trọng. Cảnh sát phát động lệnh truy nã toàn quốc. Hung thủ tàn bạo, phải truy cho ra manh mối để khôi phục giao thông. Thôn tổ chức tình nguyện viên dọn tuyết. Cha tôi ngày nào cũng đi làm, tuyết vẫn rơi không ngớt, mà đường kết nối ra ngoài chỉ có một, nên phải huy động dân làng dọn tuyết hàng ngày. Công sức không phụ lòng người, cuối cùng đường cũng đã được thông. Vật tư bắt đầu được vận chuyển tới, tụ họp mọi người lại. Nhưng rồi sự cố vẫn xảy ra. Hôm đó mẹ tôi hốt hoảng chạy lên, Phàm Phàm, ủy ban thôn vừa gọi điện báo cha con mất tích rồi. Thôn Ngộ Bất Thầu khá biệt lập, điện và tín hiệu vẫn chưa được sửa chữa kịp thời. Mọi người chia làm nhóm 2 người, chia nhau đi dọn tuyết. Quy định trước 6 giờ tối phải về điểm danh. Mấy ngày trước, cha tôi đều đúng giờ quay về trước 6 giờ. Nhưng hôm nay đã gần 9 giờ tối, mà cả cha tôi và chú hàng xóm cùng dọn tuyết vẫn chưa thấy về. Mãi đến gần 10 giờ, chú hàng xóm mới quay lại, nói rằng đã lạc mất cha tôi. Mẹ tôi nghe xong liền ngất xỉu ngay tại chỗ. Chúng tôi cùng những người dân trong thôn nghe tin liền chủ động đến giúp. Dầm tuyết tìm kiếm dưới chân núi. Tuyết lớn mù mịt, tầm nhìn bị hạn chế, khó có thể ngẩng đầu xác định phương hướng. Tôi chỉ biết cầu nguyện cha tôi vẫn còn tỉnh táo. Có thể nghe thấy tiếng gọi của mọi người sau nửa tiếng tìm kiếm dưới núi. Bỗng từ phía trước vang lên liên tục tiếng va chạm vào đá, kèm theo tiếng đáp yếu ớt. Tôi vội lao tới, thấy cha tôi đang ngồi trong hố tuyết lớn tự mình đập ra, không thể nhúc nhích. Tôi vừa mừng vừa khóc, chạy đến ôm chặt lấy cha tôi. Chúng tôi cũng không dám nấn ná, vội rời khỏi nơi đó. Cha tôi chỉ bị thương ở chân, còn lại không vấn đề gì nghiêm trọng. Cứ như vậy lại trải qua thêm 3 tháng chịu đựng. Thời tiết mới dần dần trở lại bình thường, thời kỳ báo tuyết chính thức chấm dứt. Công ty của tôi cũng khôi phục hoạt động bình thường. Ngày đầu tiên chính thức đi làm trở lại, cửa văn phòng tôi bị đẩy ra. Hứa Tư Huyền hùng hổ bước vào. Tổng giám đốc Phàm, bàn làm việc của tôi ở đâu? Hôm nay đến báo danh cũng tính lương đó nha, đúng không?